Xin chào anh em, chúc anh em máy khỏe, người khỏe. Thưa anh em, máy có khỏe thì người mới khỏe được. Và đặc biệt là chúng ta làm máy nông nghiệp, làm cơ giới nông nghiệp thì chúng ta nên biết được kỹ thuật máy, càng nhiều thì càng tốt. Và có khiêm tốn đi chăng nữa thì chúng ta cũng phải biết một chút ít về kỹ thuật máy. Đó là điều mà những anh em mà lái xe ô tô, gọi là lái xe ô tô rồi lái các loại xe đi trên đường ít phải quan tâm. Nhưng mà anh em đã làm máy nông nghiệp, đã dính dáng đến cơ giới nông nghiệp thì phải biết chút ít về kỹ thuật, ít nhất là như vậy thì hẳn nên lái cái máy của người ta, hoặc là hẳn nên đầu tư máy. Phải biết một chút, mà anh cũng không nói là phải biết nhiều, nhưng mà phải biết chút ít. Ít nhất là phải biết tháo lắp con ốc, vặn cờ lê ra làm sao, biết cầm cờ lê, biết tháo con ốc, rồi biết điều chỉnh mấy cái thứ bên ngoài lằng nhằng. Cũng như là một điều rất đặc biệt dành cho tất cả anh em làm máy nông nghiệp là chúng ta phải biết thay dầu thay nhớt, phải biết thay dầu thay nhớt, phải biết vệ sinh lọc gió, vệ sinh két nước bên ngoài đấy, mình nói bên ngoài, tăng dây loa quạt gió. Đó là những cái thứ mà cần phải biết, mà anh chưa thấy ai mà làm thành công máy nông nghiệp mà lại mặc quần áo bánh bao xong rồi ngồi lên máy lái cả ngày, không có chuyện đó đâu. Kể cả máy mới lẫn máy cũ. Bởi vì là tại sao mà anh nói như vậy? Bởi vì là máy nông nghiệp hay nói chung là cơ giới nông nghiệp là những thứ là những cái công việc làm dịch vụ được quy định nó là làm việc trong điều kiện khắc nghiệt. Bởi vì là ở ngoài đồng ngoài ruộng, xong rồi ở các cái môi trường bùn đất lầy lội, nước nôi, rồi ở các cái môi trường mà nó gập ghềnh, nó dốc, rồi nó nguy hiểm, và đặc biệt là cái động cơ cũng như cái máy nó hay phải ga toàn tải, hay phải dùng toàn tải để nó làm. Vậy thì chính vì thế, vì lý do đó nên là mà anh rất hy vọng rằng anh em làm máy nông nghiệp chịu khó tìm hiểu về kỹ thuật, càng nhiều thì càng tốt. Thật sự là như vậy, để làm chủ cái máy, để điều chỉnh cái máy trước khi mà nó xảy ra vấn đề thì nó lại trở lại trạng thái hoạt động bình thường, thì cái máy nó được lâu bền. Và cái máy nó khỏe thì chúng ta, những người lái máy, dùng máy mới khỏe được. Chính vì thế nên là mình thường hay phát trực tiếp rồi đăng các cái video về máy móc để cho anh em biết được các cái lỗi máy, cũng như là làm chủ được cái máy thì anh em làm máy nông nghiệp sẽ có cái thu nhập tốt hơn và gắn bó với nghề, cũng như là thành công trong cái nghề máy nông nghiệp hơn. Và thưa anh em, nếu như anh em nào mà muốn tìm hiểu về các cái hệ thống kỹ thuật điện, động cơ, hệ thống hộp số, thủy lực và hệ thống cơ khí, 5 cái hệ thống đấy, thì anh em hãy truy cập vào cái website đây. Đây, vào website kỹ thuật máy.vn. Đây, kỹ thuật máy.vn đây. Trong cái website này là có tất cả mọi thứ. Đây, kỹ thuật máy.vn nhé. Thưa anh em, là cái website kỹ thuật máy.vn là có tất cả mọi thứ sơ đồ tháo lắp và hệ thống kỹ thuật của máy gặt, máy kéo, máy cấy, nông cụ đó, rồi các cái thiết bị liên quan đến nông nghiệp, kể cả hệ thống điện, hệ thống cơ khí, hệ thống động cơ, thủy lực, hộp số, mọi thứ. Hãy vào website kỹ thuật máy.vn, là ở đó anh em kỹ thuật máy cũng như Mạnh để các cái bài viết cũng như là các cái sơ đồ tháo lắp, rồi các cái chi tiết cụ thể cho anh em về kỹ thuật, để anh em có thể đọc và có thể tham khảo, cũng như là xem các cái đường link video đó. Thì hy vọng rằng những cái thông tin này sẽ giúp cho anh em có những cái cơ sở, cũng như những cái giống như tài liệu ấy, giống như cẩm nang cầm tay, để làm sao đó để biết cái máy của mình nó đang được kết cấu như nào, hiểu được nguyên lý của nó, rồi sẽ biết cái cách sửa chữa, tháo lắp nó, xử lý vấn đề của nó. Và đặc biệt Mạnh khuyến khích anh em biết để làm gì, để
điều chỉnh trước khi nó hỏng, trước khi nó xảy ra cái lỗi lớn, thì cái việc của chúng ta là cái máy nó sẽ bền lâu, cũng như nó không tốn tiền mua phụ tùng, không tốn tiền mua thuê thợ để tháo lắp, và chúng ta sẽ tự làm được cái máy, thì cái máy nó xuôi xoát. Nên là Mạnh hết sức là yêu cầu anh em làm máy nông nghiệp. Nó không đẹp, nó không bóng bẩy, nó không nuột nà được như những cái xe chạy trên đường đâu. Nếu cái máy của chúng ta chạy trên đường thì nó cũng còn bền hơn cái xe nhiều, nhưng cái máy của chúng ta chạy dưới ruộng, còn cái xe mà xuống dưới ruộng thì chắc chắn chết. Thế nhưng cái máy của chúng ta thì chúng ta cần phải hiểu biết về nó, ít nhất là phải thay dầu thay nhớt, phải biết được xả nhớt như ở chỗ nào, thay bao nhiêu, thay như thế nào, rồi tăng dây cu loa quạt gió ra làm sao cho nó mát, xịt rửa két nước ra làm sao. Đó là những thứ cần phải biết, ít nhất là như vậy. Chính vì thế nên là hy vọng là tất cả anh em, những người mà đang xem video này sẽ có những cái suy nghĩ cũng như là cái tìm hiểu kỹ hơn để chủ động cho cái máy của mình. Và hôm nay là thứ Bảy, rất vui là cũng không báo trước, nhưng mà anh em đã đăng ký kênh và đã nhấn chuông, nên là nhận được thông báo mỗi khi mà Mạnh đăng video. Và hy vọng rằng những cái thông tin của Mạnh sẽ giúp cho anh em có cái nhìn cụ thể, cũng như nếu anh em nào mà có hỏi, có bình luận thì hãy viết xuống phía dưới. Và đặc biệt là nếu anh em nào có thể đã có tài khoản YouTube rồi thì hãy cho Mạnh một like để cổ vũ tinh thần và giúp cho kênh KT10 Kỹ thuật máy càng ngày càng mạnh hơn, để lan tỏa được với nhiều người hơn. Và anh em nhớ là vào đây, website kỹ thuật máy.vn để xem các cái thông tin về hệ thống sơ đồ tháo lắp máy, kỹ thuật máy có hết ở trong đây. Máy gặt, máy cày, máy kéo của Kubota, Yanmar, John Deere và nhiều thứ sẽ có rất nhiều ở trên cái website kỹ thuật máy.vn. Và hy vọng đó sẽ là cẩm nang cho anh em, để anh em sẽ chủ động được hiểu được cái nguyên lý làm máy ấy. Cái quan trọng nhất, làm kỹ thuật quan trọng nhất là hiểu được nguyên lý của cái máy, tại sao cái bánh nó lại quay được đấy, rồi tại sao cái động cơ nó lại chạy được, rồi tại sao cái hộp số số 1, số 2, số 3, số 4, rồi tại sao cái tay lái của chúng ta nó lái được, rồi tại sao nó bị lắc, tại sao nó bị lỏng, thì chúng ta sẽ tự chủ động sửa chữa được nó. Đạp phanh tại sao lại đạp bên này được, đạp bên kia, mỗi bên, hai bên là đều có thể đạp rời rạc được, hoặc vi sai nó là cái gì, thì anh em cố gắng tìm hiểu, càng biết được nhiều càng tốt. Rồi Mạnh quay lại cái chủ đề cơ bản của mỗi ngày, đó là trả lời câu hỏi cho anh em và đọc to từ đầu đến cuối, để anh em, những người bình luận trước sẽ được đọc trước, cũng như là để anh em toàn bộ đều nghe thấy. Và xin chào anh xin chào Pukasin, xin chào Nguyễn Văn Tuy, xin chào Tuấn Trần. Máy DC95 nhìn chỗ bơm cao áp là biết năm mấy đời mấy, sao em kiếm hoài không thấy gì anh? Máy DC95 nó không ghi ở trên bơm cao áp đâu, nó ghi ở ngay cái thân, ở gần chỗ bơm cao áp, ở đằng sau, nhưng mà trên thân máy. Đừng nhìn nó trên bơm cao áp, nhìn trên bơm cao áp không đúng đâu. Bơm cao áp không bao giờ ghi sản xuất năm mấy đời mấy nhé, kể cả tất cả các loại máy luôn. Đừng có nhìn ở bơm cao áp, cùng lắm là ở vị trí để lắp bơm cao áp, nhưng mà cái đó nó sẽ in trên lốc máy. Kể cả máy DC70, máy Kubota DC70 hoặc các máy cày máy kéo, nó nằm ở vị trí lắp bơm cao áp chứ không phải là bơm cao áp. Mạnh đính chính lại với mọi người nhé, nằm ở vị trí bên cạnh lắp bơm cao áp. Có cái là mình nói thế để cho mọi người dễ tìm thôi, chứ còn thật ra là nó nằm trên lốc máy. Đó, như máy DC95 ấy, thì nó nằm đâu ở phía sau của bơm cao áp, nó có một cái vệt phay rất phẳng, cái vệt phay rất phẳng, và ở trên lốc máy, phải trên lốc máy mới đúng nhé. Anh Tuấn Trần nhé. Xin chào Thương Hứa, xin chào Khôi Nguyễn. Cho em hỏi máy bị đổ hơi và máy bị thổi gioăng là một hay là hai loại bệnh? Máy bị đổ hơi và máy bị thổi gioăng là một hay là hai loại bệnh?
Thế thì mình giải thích cho bạn là tại sao nó đổ hơi và tại sao nó thổi giòn. Đấy thì hoặc là thổi giòn là gì và đổ hơi là gì. Mình nói thế thôi chứ còn nói tại sao nó đổ hơi, tại sao nó thổi giòn thì dài lắm. Nhưng mà mình sẽ nói là thổi giòn là gì, gọi là, hoặc là ở anh em ở miền Tây thì miền Nam thì hay gọi là bị tẹt giòn đó, còn anh em miền Bắc thì gọi là bị thối giòn. Vậy thì giòn ấy nó là giòn mặt máy. Cái máy của chúng ta nó được ghép bởi hai chi tiết lớn, gọi là cái thân lốc máy và cái mặt máy nó chứa kim phun này, nó chứa supap này. Đấy, nó chứa kim phun supap, cổ hút cổ xả là nó nằm hết trên mặt máy. Và cái thân lốc máy nó là bao gồm xi lanh piston và trục cơ, mọi thứ nó nằm ở dưới. Rồi thế thì cái nắp máy gọi là cái mặt máy nó lắp ghép với cái thân xi lanh để nó tạo thành một khối. Thì ở giữa đó nó có một cái giòn, giữa nó có một cái giòn. Nếu như mà thối giòn ấy có nghĩa là cái giòn đó nó bị thủng, bị rách, thì do cái áp lực của cái máy nó cao, rồi cái giòn nó không chặt không cứng, hoặc quá nóng, hoặc là thiếu nhớt, hoặc là làm sao đấy làm cho thường là bị quá nhiệt thì nó sinh ra là thối giòn. Hoặc cái giòn chúng ta siết không chặt, hoặc bị lỏng ốc mặt máy, đó là siết ốc không chặt ấy, ép cái mặt máy xuống cái lốc máy nó không chặt thì nó bị áp suất ở trong buồng đốt, nó đẩy nó, khi nó nén ấy, nó sẽ thổi cái giòn đó thủng. Có thể là thông từ máy này sang máy kia, có thể là thông vào đường nước, có thể là thông vào đường nhớt. Đấy, bởi vì cái giòn nó trên cái mặt giòn nó có nhiều lỗ để thông vừa nước vừa nhớt vừa làm kín, thì đó gọi là thối giòn. Rồi thối giòn xảy ra nếu như mà máy đang hoạt động bình thường, các cái ốc siết bình thường, thì thối giòn chỉ xảy ra phần lớn là do quá nhiệt nóng máy. Bởi vì cái giòn đấy, bề mặt của cái giòn đấy người ta không phải là làm bằng kim loại bề mặt nhé. Cái thân giòn thì bằng kim loại, bố thì bằng kim loại, nhưng mà cái phần làm kín của nó thường là những cái gọi là ví dụ như nhựa kiểu chịu nhiệt, hoặc cao su chịu nhiệt, hoặc những cái nỉ, hoặc gọi là những cái phần bố đấy, người ta còn hay gọi là, không biết gọi cái gì thì gọi là phần bố. Thì nó để nó vừa có độ lún lại vừa làm kín, thì chúng ta siết xuống nó mới lún, nó mới làm kín được. Thì cái phần đấy là phần yếu nhất và nó không chịu được nhiệt độ quá cao. Ví dụ như nhiệt độ của thân máy mà đến 150 độ C là bắt đầu là cái giòn nó có vấn đề rồi đấy, là bắt đầu nó bốc cháy, nó cháy cái phần cao su, rồi phần nhựa, phần các cái loại phần bố của cái mặt giòn, thì bắt đầu nó mới thổi, nó thủng. Đó là cái giòn mặt máy, lỗi thổi giòn. Thế thì rồi thường là những lúc quá nhiệt thì bắt đầu là piston nó giãn nở không đều, cũng như là các cái chịu lực của cái thân lốc máy, cái nòng xi lanh, cái piston và cái xi măng nó cũng bị ảnh hưởng. Bởi vì nó quá nóng quá rồi, giống như chúng ta nung nóng ấy. Thế là nó chịu lực, nó độ cứng ấy nó giảm đi, mà nó cứ phải chạy thì nó sẽ xước nòng, rồi nó xước piston, nó xước xi măng, hoặc nó bó xi măng, nóng quá mà nó xước xong nó ra mặt xong nó bó lại, rồi nó xước, nó làm cho xi măng piston không kín nữa, xi măng không kín nữa, thì người ta gọi là bị xuống hơi. Đấy, thế thì thường mình xin phép nói dài cái lỗi này hơn chút, nhiều người sẽ hiểu rồi nhưng mà nhiều người sẽ chưa được nắm kỹ, nên là mình nói kỹ cho anh em biết cái nguyên lý của nó. Thế thì khi mà cái lỗi thổi giòn và xuống hơi thì có thể nó xảy ra cùng một lúc. Khi mà một cái máy nó bị nóng máy, quá nhiệt, hoặc là thiếu nhớt, hoặc là nhớt kém, nhớt đều, thì nhớt kém nhớt đều thì nó cũng suy ra là bôi trơn kém, rồi cuối cùng nó cũng, cái cư trú cuối cùng của nó cũng là nóng máy. Bởi vì bôi trơn kém mà cứ bắt nó chạy thì nó ma sát nó lớn, đúng không ạ? Ma sát lớn, nhiệt nó lên cao, nó không làm mát được vì nhiệt nó cao quá thì nó cũng là nóng máy. Nóng máy rồi cũng là xước nòng, rồi nó là thổi giòn. Thì thường là hai cái lỗi đấy nó sẽ
đi cùng với nhau. Thổi gioăng thì sẽ đi cùng với xuống hơi, quan trọng là nhẹ hay nặng. Và hai cái lỗi đấy thường là từ nước, của nhiệt và nhớt gây ra, chứ chả từ cái gì cả. Nhiệt và nhớt gây ra. Nhiệt ở đây tức là máy chạy quá nhiệt, hệ thống làm mát kém, két nước tắt, rồi bẩn, quạt gió kém, thông gió kém. Và một cái đặc biệt đó là hệ thống lốc, rồi hệ thống làm mát nó bơm nước nó kém, nó không bơm nước tuần hoàn, nó không tốt được. Rồi về nhớt là một là nhớt quá kém, nhớt đều, hai là nhớt hết chất lượng, ba là lâu không chịu thay nhớt tiết kiệm, và bốn là thiếu nhớt hoặc là một lý do gì đấy làm cho hết nhớt đấy. Và đặc biệt hơn nữa là cái nhớt nó không đúng phẩm cấp cũng như là không đúng chất lượng, và dùng nhớt sai đấy là cái thứ năm. Thì những cái đó nó sẽ làm cho cái máy, cái nhớt thì làm cho cái máy bôi trơn kém, và cái máy nó nóng lên. Và tất cả các cái lỗi đấy nó quy tụ về nhiệt, tất cả là về nhiệt. Thiếu nhớt nó nhiệt nâng lên, thiếu nước nhiệt nó cũng lên, quá tải nhiệt nó cũng lên, nhớt kém nhiệt nó cũng lên đó. Và nó tất cả những cái lỗi của một cái động cơ thường là nó quy tụ về là nhiệt nó sẽ lên đó, nhiệt nó sẽ lên. Chính vì thế nên là anh em hãy để ý những cái chuyện đó. Và câu trả lời của bạn cho cái câu hỏi của bạn là hai cái lỗi đó thường là đi cùng với nhau, nhưng trong một vài trường hợp nó chỉ bị thổi gioăng thôi, nhẹ thôi, thì nó không ảnh hưởng nhiều đến lốc máy. Nhưng mà thổi gioăng tức là đã quá nhiệt rồi bạn nhé. Hoặc là có những cái lỗi dành cho những cái máy cũ mà anh em khi mà sửa lại máy, siết mặt máy không chuẩn, hoặc là già mặt máy vẫn còn cong, già mặt máy, mặt lốc vẫn còn cong, có nghĩa hai bề mặt nó không phẳng đét với nhau, thì ép cái gioăng lên thì có chỗ nặng có chỗ nhẹ, nổ máy áp lực cao nó sẽ thổi tiếp, thì nó chỉ mình thổi gioăng thôi. Nhưng mà nếu như một cái máy mà đang bình thường mà bị ấy, nó sẽ bị cùng lúc cả hai, và đó cũng có thể gọi là hai bệnh. Và khi mà người ta làm cái bệnh thứ hai, tức là cái bệnh xuống hơi, thì chắc chắn nó phải thay gioăng, bởi vì đã tháo mặt máy là không có ai giữ được gioăng cả bạn nhé. Rồi, xin lỗi anh em, điện thoại của bạn nó kêu oang oang. Rồi, đó là câu hỏi của bạn. Mình nói cái câu hỏi này hơi dài. Thật ra này thì mình biết là rất nhiều anh em đã quá hiểu cái việc đấy rồi. Thế nhưng mà vì là nó liên quan đến nguyên lý hoạt động của một cái máy, và Mạnh luôn luôn muốn là nói nhiều một chút, nói sâu một chút để anh em hiểu rõ hơn cái nguyên lý hoạt động cũng như là các cái kết cấu của máy, nguyên nhân và lý do. Thì anh em sẽ đâu đó có thể nghe nó hơi nhàm chán, nhưng mà hy vọng là nhiều anh em đam mê kỹ thuật thì sẽ nghe thấy và có thể là suy luận ra một số vấn đề nó hay hơn. Nhưng mà Mạnh xin phép nói với anh em là tất cả các cái lỗi của động cơ nó đều quy về nhiệt, xuống hơi nó cũng quy về nhiệt, thổi gioăng nó cũng quy về nhiệt, gối bạc biên mọi thứ nó đều quy về nhiệt nó sẽ lên, đó điều đương nhiên. Nhớt kém nó cũng sẽ quy về nhiệt đấy. Chính vì thế nên là Mạnh hy vọng là anh em kiểm soát nhiệt thật tốt thì chúng ta sẽ có một cái động cơ thật sự ổn định. Nhiệt cao đừng có cố gắng chạy nữa, đơn giản vậy thôi, kiểm tra một vòng xem tình hình thế nào. Anh em có biết có một cái tình trạng thế này, Mạnh xin phép là kể cho anh em một trường hợp thế này để anh em biết là có một anh dùng DC70, máy gặt DC70, anh điện cho Mạnh, anh nói là chú ơi, anh vừa thoát một bàn thua trông thấy, của cái động cơ. Báo sao đây anh đang chạy thì thấy nhiệt nó lên cao đấy, thấy đồng hồ nhiệt đấy, đồng hồ nhiệt kim nhiệt nó lên cao. Anh có quái cái động cơ của mình bình thường nó chạy nó chỉ 85-90 độ thôi, tự nhiên nó vọt lên 100. Anh mới giật mình, anh dừng lại, gọi là dừng lại, ga nhỏ lại, vẫn bình tĩnh, ga nhỏ lại, rồi
xong xuống kiểm tra anh em biết sao không? Mở các cái nắp bên hông xung quanh động cơ, anh ấy kiểm tra là anh ấy ngay lập tức là mở mấy cái nắp ra xem nó có bị dí nước dí nhớt không, cũng rất là kinh nghiệm. Thì mở cái nắp phía sau chỗ đóng lúa, chỗ thăm nhớt đấy, thì thấy là que thăm nhớt mất rồi, que thăm nhớt bay đi đâu mất rồi. Thế là thì ra là ống để máy ở ngoài, thế là bọn nó lấy trộm một cái que thăm nhớt của ông. Thế là nhớt nó phọt ra qua khỏi cái que thăm nhớt ấy, nó mới tụt bước nhớt xuống thì vừa cái tầm đấy là nó bơi trơn bắt đầu kém mà nhiệt nó lên luôn. Thì anh phát hiện ra cái là anh hỏi Mạnh là thế bây giờ không có que thăm nhớt thì đổ bao nhiêu lít, đổ bao nhiêu là vừa. Không có que thăm nhớt nha, lúc đó là gọi là nhớt thiếu rồi, nhưng mà bây giờ đâu có biết đổ bao nhiêu là vừa. Đấy thì nếu như mà sau khi đó thì Mạnh tư vấn cho anh ấy thì lấy một cái nút lại, xong rồi đổ nhớt chính xác luôn, không sai một tí nào, không cần que thăm nhớt. Đấy thì nếu như anh em nào mà biết được cái cách mà không cần que thăm nhớt mà đổ nhớt vẫn đủ ấy, của DC70 thì bình luận ở phía dưới nhé. Cuối video Mạnh sẽ nói cho anh em biết là cái cách là không gọi là bị thiếu rồi, bị xịt ra rồi, và không anh ấy bị mất que thăm nhớt thì đâu có thăm được. Đấy mà cuối cùng bộ đổ vẫn đủ. Thì rất là may mắn là anh ấy đã cứu được cái động cơ của anh một bàn thua trông thấy. Thì thế thì cái câu chuyện đấy và cái tình huống thực tế, cái tình trạng thực tế của một anh em mà nhiều anh em gặp chứ không phải một đâu, của một anh em gặp như vậy, để mọi người biết là nhiệt nó sẽ là cái để nói cho chúng ta biết cái động cơ của chúng ta có bình thường hay không. Đấy, chính vì thế nên là không vì lý do đấy thì Mạnh cũng sẽ không mất quá nhiều công sức để làm những cái đồng hồ thế này để bán cho anh em với một cái mức giá là 600.000 đã bao gồm phí vận chuyển này. Cái đồng hồ này rất là nhiều công sức, thật sự là nhiều công sức, từ tay mình Mạnh xử lý hết những cái phần từ dưới này xuống, dây điện, rắc cắm mọi thứ. Đây, đồng hồ này nhập từ Đài Loan, đặt riêng một công ty ở bên Đài Loan sản xuất với một cái chất lượng rất là ổn định. Thì anh em mà cần lắp đồng hồ nhiệt thì hãy mua cái đồng hồ nhiệt này của Mạnh với giá rất là rẻ, là 600.000 để bảo vệ cái động cơ. Thật ra là Mạnh cũng không phải là nãy giờ không phải là chiếm quá nhiều thời gian chủ yếu để rồi nói về nhiệt, để nói về cái động cơ để mà giới thiệu cái đồng hồ này, thì nó cũng không phải đâu. Tất nhiên là Mạnh rất muốn giới thiệu để cho anh em biết, để cho anh em sở hữu được những cái sản phẩm hay để bảo vệ được cái động cơ của mình một cái số tiền rất lớn. Thế nhưng mà cái đó là cái sự thật, mọi thứ về động cơ nó đều quy tụ về nhiệt. Chúng ta không thể biết được cái nhớt đang trong tình trạng nào, chúng ta có nhìn thấy đâu, đúng không ạ? Trừ khi đèn nhớt nó sáng, nhưng lúc đó trời nó sáng thì lúc đấy nó toàn mất rồi. Chứ Mạnh nói thế cho nhanh. Và chúng ta cũng không thể biết được cái piston nó có hoạt động bình thường không, đúng không ạ? Kể cả máy gặt, máy kéo, máy cấy, xe, máy xúc, máy công trình cũng như là ô tô tải, ô tô con, tất cả đều quy về nhiệt hết. Đấy, nên là anh em hãy muốn một cái máy tốt, muốn một cái máy chạy sôi soát thì hãy chú ý về nhiệt. Đó là một yêu cầu rất là mạnh mẽ của Mạnh để anh em có một cái máy chạy ngon lành, tốt hơn, đỡ tốn tiền sửa chữa nhiều, mà đụng đến động cơ là đụng đến tiền chục, chứ đừng nói là tiền một vài trăm, không có đâu. Đụng đến động cơ là phải tiền chục, anh em xác định vậy đi cho nhanh, phải tiền triệu hoặc là chục triệu, không hề rẻ. Ví dụ đơn giản thôi, thay mấy cái xếp măng, hoặc là thay cái mặt máy, gioăng mặt máy là cái loại mà ít nhất thay cái gioăng mặt máy đấy. Gioăng mặt máy xịn bây giờ đã 1,5 triệu, 1,6 triệu rồi, chính hãng 1,5 triệu, 1,6 triệu, công 1,5 triệu, 2 triệu nữa. Bởi vì thay mặt máy nó phải kỳ công kỹ thuật, cân chỉnh mặt máy, cân chỉnh ốc, siết ốc cũng phải cân chỉnh su páp mọi thứ,
rồi cân đo đong đếm mọi thứ, tháo ra lắp vào, chết mất đứt 3 triệu là chuyện đương nhiên đó. Rồi còn thời gian mình dừng lại, bao nhiêu thứ phục vụ phía sau. Nên là hãy chú ý đến nhiệt. Rồi Mạnh xin phép nói hơi dài, hơi dài để bỏ gọi là bỏ qua nhiều câu hỏi của anh em quá thì không hay. Rồi Khôi Nguyễn nhá, hai bệnh đấy là hai, nhưng mà có khi nhiều khi là một. Rồi nếu như bệnh thứ hai mà bị bệnh xuống hơi mà bị thì cũng phải thay luôn cả gioăng. Rồi xin chào Thông Hà Văn, cho em hỏi 3036E nòng liền hay nòng rời vậy? 3036E là nòng rời nhé bạn nhé, Thông Hà Văn nhé. Rồi xin chào Sơn Trần, chào anh Mạnh, anh có công thức pha màu sơn máy gặt Kubota không? Không, mình không có. Xin chào Đợi Dương, gửi lời chào mọi người, chào mọi người đam mê máy. Rồi xin chào Hà Nguyễn, Mạnh ơi cho hỏi thay gioăng mặt máy có ảnh hưởng nhiều đến máy không? Lại tiếp tục một câu hỏi về gioăng mặt máy. Gioăng mặt máy có ảnh hưởng nhiều đến máy không? Thì Mạnh xin trả lời là nếu như mà chúng ta thay gioăng mặt máy, chúng ta già được mặt máy mặt lốc tốt, và chọn được gioăng đúng quy định, đúng tình trạng máy, chọn được gioăng đúng tình trạng máy, chiều dày gioăng đúng tình trạng máy, gioăng đã chuẩn rồi lại còn phải chiều dày phải đúng tình trạng thì nó có khi còn tốt hơn cả không thay gioăng đó. Và Mạnh nhắc lại cho mọi người này là thay gioăng mặt máy là nếu như mà già mặt máy tốt, già mặt lốc tốt, xong đó gioăng chuẩn lại còn chọn đúng chiều dày gioăng trong cái tình trạng của piston, của tay biên mọi thứ, tình trạng đi lên đi xuống piston và tình trạng mài mặt máy mặt lốc thì nó lại còn ngon hơn là không thay gioăng, đến mức như thế cơ. Anh em hãy để ý đến chuyện đấy. Đối với những cái máy động cơ theo dạng của Kubota, theo dạng động cơ Kubota và các cái động cơ thông dụng đấy. Còn nếu như anh em nào mà Yanmar, động cơ Yanmar thì lại không cần quan tâm đến gioăng nhiều, vì là nó chỉ có một cỡ gioăng và một loại gioăng duy nhất. Nhưng mà Kubota, máy Kubota và các cái động cơ thông dụng khác của Trung Quốc nữa, của các cái dòng động cơ khác ngoài Yanmar nhé, mà anh biết ấy, thì nó có đến 5 chiều dày gioăng khác nhau. Thế thì tại sao lại có 5 chiều dày, và khi nào anh em chọn 1,1, 1,15, 1,2, 1,25, 1,3, 1,35, khi nào anh em chọn thì nhiều anh em Mạnh tin là còn chưa biết tại sao lại nhiều cỡ gioăng thế. Nhưng mà đối với động cơ Yanmar thì chỉ có một cỡ duy nhất là 0,5, hết phim. Thì chính vì thế người ta mới nói là động cơ Yanmar làm nó dễ lắm. Anh em riêng mà anh em kỹ thuật máy, kỹ thuật làm động cơ ấy, thì người ta luôn luôn nói là ôi cái động cơ Yanmar làm dễ không, làm cái là nổ thôi. Nhưng mà động cơ Kubota làm khó hơn đó, và làm khó chuẩn hơn là động cơ Yanmar. Nói chung là Mạnh thấy là làm động cơ Kubota thì phải cần với kỹ thuật cao hơn động cơ Yanmar một chút thì nó mới chạy, nó mới ngon được. Rồi xin chào Thái Anh, xin chào Thương Hứa, Thái Anh gửi lời chào các anh em nhé. Xin chào Thương Hứa, máy DC35 còi cảm biến báo có vấn đề. Còi cảm biến báo có vấn đề gì không bác? Còi cảm biến báo là sẽ có vấn đề. Bạn xem là nó bị cái còi nào, như thế nào. Cái cảm biến nó báo ấy thì mình đừng có bỏ qua nó, đừng có coi khinh nó. Mà cái cảm biến nó là cái cảm nhận, cái gọi là tai mắt mũi miệng của cái cơ thể của con người này, cái da này, cái xúc giác này, cái cảm giác này.
nó báo hộ cho mình, thế thì mình phải biết xem là nó có đang bình thường. Nếu như mà cái công việc của cái còi đấy nó báo sai thì không nói, nhưng mà ít khi nó sai lắm, trừ khi nó đứt dây, nó tuột dây, nó chập mát thôi, chứ còn bình thường nó không sai đâu bạn nhé. Thương hứa nhé. Rồi, xin chào Thái anh cho em hỏi cách bảo dưỡng hộp số DC70 với ạ. Cần lưu ý những gì? Thưa bạn Thái Anh với anh em dùng máy DC70, là bạn Thái Anh hỏi là cách bảo dưỡng hộp số DC70 và những lưu ý. Thì cách bảo dưỡng thì Mạnh cũng có vài cái video nói cách tháo lắp bảo dưỡng máy hộp số DC70 rồi, nhưng mà Mạnh có một lưu ý, 2 lưu ý, 3 lưu ý quan trọng khi mà chúng ta làm hộp số của máy DC70. Thứ nhất là việc lắp gioăng của hộp số. Lắp gioăng của hộp số khi mà lắp hai mặt số với nhau. Đấy, thứ nhất là lắp hai mặt số với nhau. Tất nhiên là bên trong thì Mạnh không nói nữa, các cái vị trí bánh răng, bánh pháo là không đúng là không được. Không đúng, không biết vị trí nó ở đâu thì phải vào website kỹ thuật máy.vn mà xem sơ đồ. Nhưng mà căn cứ mọi thứ là phải chuẩn. Cái chiều rộng của cái trục sau khi mà cộng dồn tất cả các cái bánh răng căn cứ vào nó phải chuẩn, không được rộng hơn mà cũng không được hẹp hơn ngoài cái quy định ra. Tức là nó chỉ sai lệch 0,5 mm đổ lại thôi, bề rộng không được rộng hơn để mà bị kích. Khi ép hai cái mặt hộp số vào nó sẽ bị kích nếu như mà cái trục chúng ta lắp căn lộn xộn lung tung và thích thì căn, không thích thì không căn. Đấy. Và thường là ở bên trong đấy không có cái căn mỏng nào cả. Nhưng mà khi mà anh em mà bị mòn các cái căn này rồi thì nên thay căn mới cho nó về chuẩn, chứ đừng có không tự đo xong thấy nó hơi dơ rồi đệm cái lông đen vào, đệm cái lá mỏng mỏng vào là không đúng. Tránh trường hợp là khi mà chúng ta làm nó không đúng ấy thì nó sẽ bị kích, hoặc là bị dơ dảo dọc quá thì số nó hay bị nhảy, hoặc là kích cái số thì cái vỏ hộp số thì nó hay bị vỡ bi và nó vỡ lốc. Rồi, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi mà chúng ta ghép mặt hộp số, hãy nhớ rằng tất cả đều phải lắc bằng tay. Cầm tay mà lắc, mà cựa nó vào. Khi nào thấy cùng lắm, nếu như mà có cái gì đó nặng nặng mà đã thấy nó vào rồi nhưng chưa chịu vào hẳn, thì lấy cái chui gỗ của cái búa, hoặc là lấy cái chui nhựa của cái búa đây. Đây, ví dụ cái búa một bên là nhựa, một bên là sắt, thì một là gõ nhẹ bằng nhựa, bằng cao su, hoặc là lấy cái chui này gõ nhẹ, hoặc là lấy cái khúc gỗ gõ nhẹ cho nó vào, hoặc là lắc bằng tay vào đến khi mà hộp số nó xít với nhau rồi nhá, thì mới được bắt ốc. Nhiều người lại thông minh quá, hăng hái quá để đi lấy ốc siết vào, ép cái mặt hộp số cho nó vào với nhau. Tao làm như thế này có phải nhàn không? Đúng là ông lấy cái ốc ông siết vào nó nhàn thật. Nó nhàn thật. Nhưng mà không thể biết được nó bị kích hay không và chạy. Sao mà cái số của mình nó lại hú thế nhỉ? Hộp số nó nóng ấy, sao rồi vừa lắp hôm nay đến mai lại hỏng. Đó là nhàn đấy. Đấy, phải lắc bằng tay cho nó ép chặt vào khi mà lắp hộp số của máy gặt DC70. Đó là cái lưu ý thứ hai của Mạnh, để biết được là có cái trục nào khó khăn không, kích không, rồi có các cái vị trí nó đang bị công kích, chúng ta lắp, chúng ta gõ bằng gỗ thì nó nhẹ nhàng êm ái, nó đi vào thôi. Cái gioăng thì phải chọn gioăng đúng kích thước chiều dày, cái gioăng giữa mặt hộp số này. Đừng có thích cái gioăng gì, kể cả anh em cắt amiang cũng phải đúng cái amiang chiều dày đấy, chứ không thể là lấy cái amiang 1 ly ra cắt, chỉ 0,5 theo, nhưng mà nhớ là 0,5 thôi, 0,5, chứ không được dày hơn là anh em biết rồi, nó rộng ra, hoặc là mỏng hơn nhiều anh em còn bỏ luôn cả cái gioăng, hoặc lấy cái gioăng rất mỏng là sai, bởi vì nó sẽ bị kích. Đấy.
Rồi đó là cái thứ ba nha, gioăng nó phải chuẩn. Rồi cái thứ tư là khi mà vặn ốc ấy, khi mà vặn ốc ấy là phải vặn đều từ giữa vặn ra. Ốc này vặn từ giữa vặn ra. Một cái hộp số nó nhiều ốc, ví dụ nhiều ốc cái này thì vặn con này cứ chéo góc vặn ra rộng dần. Đấy, để làm gì? Để cái mặt hộp số nó rải đều ra. Khi mà vặn ốc của cái mặt lớn đây này thì vặn từ giữa, cứ thế vặn ra, vặn từ giữa chéo nhau vặn vặn rộng ra thì nó mới chuẩn. Tất nhiên là anh em nó không quan trọng lắm, nhưng mà mình nói thế đây cho nó anh em biết thôi, nó không quan trọng, bạn cứ vặn đủ là được. Nhưng mà nhớ là phải siết nhẹ, siết chặt vừa nhẹ đều, gọi là siết vừa đều, xong đó bắt đầu mới được siết căng. Siết căng, trước khi siết căng thì phải quay để thử xem nó bị kích bị quay không, và nhớ là bỏ các cái liên quan ra ngoài trước, ví dụ như là HST là lắp sau đi, xích lắp sau đi, chịu khó một tí. Để làm gì chúng ta lắp vào, chúng ta siết nhẹ ốc rồi chúng ta quay thử cái bánh sao, số má các thứ cho nó chuẩn. Lắp một lần là chúng ta biết là cái số của mình êm. Nhiều người nhé lắp nhanh lắm, lắp ao chỉ có 30 phút là gần như xong hết cả cái số rồi, lên rồi, ngon rồi. Một bên xích vẫn đang còn đó, giữ lại đó, rồi một bên xích vẫn có thể kiểm tra được, nhưng mà những anh em cẩn thận đấy thì sẽ lắp kiểu khác. Lắp xong rồi phải quay xem nó có êm không, vào các số xem nó có êm không, đó mới là điều quan trọng. Có khi nó bó nó dính không biết, nó hơi chặt là đã không biết, mà nó đã hơi chặt cực kỳ nguy hiểm nha, cực kỳ nguy hiểm là bởi vì nó đang công, nó đang kích thì chạy nó sẽ hú, nó sẽ nóng máy, nóng số nó sẽ hỏng nhanh lắm, từ nó ra mặt. Mà đặc biệt nha, cái hộp số nó không có lọc, cái hộp số của máy gặt DC70 nó không có lọc thủy lực ấy, nên là khi mà một thứ nó hư nó ra mặt thì anh em biết điều gì xảy ra rồi đấy, là hàng đầy thứ nó cuốn theo. Vì cái mặt mà nó ra thì trong cái hộp số nó cái trộn đấy thì nó là cái gì, nó là bột mài, thì đầy thứ nó cuốn theo. Đừng có nói là tôi vừa mua cái bánh răng trung gian, trục trung gian mà cái trục trên nó hỏng, bây giờ tôi không thay bánh răng trung gian, vì tôi vừa lắp được 2 ngày, chạy được 2 ngày. Nhưng mà thưa với anh em là số nó đầy mặt ra thì cái thứ đấy nó đâu có còn ngon nữa. Hoặc là tôi vừa mua bi xong mà mới bị hỏng cái bánh răng trên, nó mới bị cụt lụt đi cái bánh răng trên thì đâu có liên quan. Hỏng cái bánh răng trên thì thay bánh răng trên là lại ăn đạn, bởi vì là bánh răng trên nó cụt lụt rồi thì nó một đống mạt thì nó sẽ xoa. Cái đó là cái mà nhiều anh em hay vướng phải, nên là chúng ta sửa hộp số DC70 làm đi làm lại, làm tái làm hồi, làm mãi cũng vẫn chưa đạt, vẫn hú, vẫn kêu, vẫn đủ thứ mà tôi thay hết rồi. Nhiều khi nói thay hết là chịu, mà anh không biết thay cái gì, thay hết nhưng mà lắp cái hộp số vào không có lưu ý gì cả, và cũng không kiểm tra được là mình lắp vào nó có trơn không. Chỉ có biết là lắp hộp số vào xong rồi bơm xích vào, bơm bét các thứ lắp vào, có người còn không thèm tháo bơm cơ, không thèm tháo bơm. Tất nhiên là nhiều pha làm mà nó tin tay rồi thì không nói, nhưng mà lắp xích vào các thứ vào, nổ máy lên đẩy bơm, thấy nó nhảy tưng tửng, đóng số ngon lành, rẽ hướng ngon lành, ok, mai lại hỏng. Đó là những cái lưu ý mà Mạnh không nói đùa đâu, đó là những cái kinh nghiệm xương máu. Và một cái lưu ý cuối cùng, gần cuối cùng cho anh em khi mà lắp một số DC70 là lắp cái cụm phanh hướng. Chắc là nhiều anh em biết và cũng nhiều anh em dính cái vụ này rồi. Lắp cái cụm phanh hướng hai bên, cái bát hướng ấy là phải lắc, hoặc là lại lấy chui búa vừa lắc vừa gõ nhẹ thôi, và không bao giờ được lấy ốc siết vào. Lại nhiều người thông minh lắp cái cụm phanh hướng nó có rất nhiều răng bên trong, nó cần phải vừa với cái răng của cái ống hướng của cái bánh răng cắt hướng, thì lại đi lấy ốc siết vào, thế là nó kích, nó cong, nó bó luôn cả cái bố hướng luôn. Thế là tốn tiền bó hướng, xong rồi hộp số là cũng bó luôn, thế là toang. Lắc nặng khó cũng phải lắc từ từ xong rồi gõ nhẹ, lắc từ từ xong gõ nhẹ, lắc từ từ gõ nhẹ.
một tí nữa là nó vào, kiên trì cỡ 10 phút, cái nào khó thì cứ 10 phút là nó vào khít khịt luôn, rồi chúng ta hẳn siết ốc. Siết ốc lại, và đặc biệt là cái gioăng của cái mặt của bát hướng cũng phải chuẩn như nhà sản xuất thì mới được. Đừng có hẹp hơn mà cũng đừng có dày hơn. Nếu như dày hơn thì cái càng hướng nó sẽ rất là lắc, cũng như là cái trục hướng nó lắc qua lắc lại nhiều, nó sẽ nhanh hỏng. Nó hẹp hơn thì nó bị cứng quá thì nó bị kích, mình gọi là bị kích thì nó hỏng pin rồi nó giật. Đó là như thế. Và một cái lưu ý cuối cùng nha, cuối cùng cho anh em về chuyện là khi lắp hộp số của máy gặt DC70, đó là lắp xong hết hộp số rồi, ngon lành rồi nha, nẹp vào, nẹp cả cái cầu của cái hộp số lên rồi, nẹp lại cùng với cái khung, hai cái nẹp, hai đầu của chỗ bánh sao ấy, nẹp lại nhẹ nhàng. Xong đó mới vặn hai cái con ốc ở phía đường lưng này, hai con ốc cờ lên 19 này, đó đấy, ốc M12 ở cái đường lưng này, ốc đường lưng này. Hai con ốc đấy là gần như là phải vặn cuối cùng đấy, gá nhẹ và vặn cuối cùng, siết chặt cuối cùng, được chưa? Sau khi chúng ta nẹp vào để làm gì? Để cái hộp số nó được cân bằng. Hai con ốc ấy nó chỉ có một cái tác dụng duy nhất là giữa cái hộp số nó tựa lưng vào vững. Nếu như mà chúng ta siết hai cái con ốc đấy rồi xong chúng ta mới nẹp, nếu xảy ra cái trường hợp là cái khung nó có vấn đề một chút, nó gọi là hai cái khung của cái chân máy ấy, của cái dàn chân ấy nó hơi lệch, nếu như nó bị tình trạng đó, những máy cũ rồi hoặc là những máy mà phi vào bờ vào ấy nhiều quá thì nó sẽ có hiện tượng hơi lệch. Thế thì chúng ta nẹp chặt rồi, chúng ta tựa lưng vào nó rồi xong chúng ta mới siết. Nhiều trường hợp mọi người sẽ thấy này, cái con ốc nó sẽ hơi bị khó siết, bởi vì cái lốc của cái hộp số, hai cái lỗ của trên cái lốc, hai lỗ gen ấy nó hơi lệch so với cái lỗ ở khung máy. Thế anh em lại vẫn là thông minh quá, lại đi siết hai con đấy trước, bởi vì là nó dễ mà, siết như thế nó dễ, xong mới nẹp cái cầu của cái hộp số xuống cái bộ khung. Thế là mọi người biết chuyện gì xảy ra không? Hai con ốc đó nó đã giữ cái lưng trước, giữ cái hộp số định vị trước rồi, thế là chúng ta nẹp xuống thì nó bé, nó bắt đầu có hiện tượng kéo giãn cái hộp số thế này. Hai cái nẹp ở hai cái đầu cầu trước, ở hai cái đầu cầu của hộp số, ống trục láp ấy, mới nẹp xuống, bắt đầu nó mới hơi có hiện tượng ỉnh. Chúng ta không biết được đâu, không biết được. Rồi thế là chạy một thời gian, bắt đầu nó mới dí nhớt, vì là nó bị ỉnh mà, rồi nó bị có hiện tượng nứt. Chỉ cần có một cái va chạm nào đó thôi là nó nứt ngay. Thì đó là những cái mà Mạnh nói, hy vọng là anh em sẽ hiểu, và nhiều trường hợp, thưa với anh em là nhiều trường hợp mà anh còn phải, sau khi nẹp xong thấy nó lệch nhiều quá là còn phải khoét cái khung máy đi, khoét cái lỗ cái khung máy đi, lại phải nới ra, xong nó khoét rộng cái lỗ cái khung máy để bắt hai con ốc cờ lên 19 này, hai con bồ lon cờ lên 19 cho nó vừa với cái lỗ ở cái lưng của cái lốc, thì cái hộp số nó không bị kích, không bị bẻ, thì nó mới chạy, nó mới ổn định. Thì đó là cái lưu ý, và cũng rất hy vọng là anh em sẽ hiểu những mấy cái Mạnh nói nó dài dòng đấy. Mạnh tin là những anh em đã làm hộp số rồi sẽ hiểu cái chuyện đấy, và sẽ làm được một cái hộp số DC70 ưng ý. Thì một video nào đó Mạnh sẽ, nếu như mà có điều kiện thời gian thì Mạnh sẽ quay cụ thể lại các cái lưu ý khi mà lắp hộp số của máy cắt DC70 cho anh em xem nhé, Thái Anh nhá. Rồi, cảm ơn câu hỏi của Thái Anh, và Mạnh nói hơi dài dòng thì hy vọng mọi người đủ sức chịu đựng. Rồi, cảm ơn mọi người nha. Và nếu như mà mọi người thấy Mạnh nói dài, nhưng mà nếu như mà thấy nói đúng thì hãy cho Mạnh một like. Và vẫn còn một cái câu chờ đợi phía sau là khi mà mất thước thăm nhớt thì làm nào để đổ cho đủ nhớt. Rồi, xin chào Minh Lê. Máy em
70 DC70 Plus sao khó vô số quá anh ơi. Không chỉ là Bluetooth là khó vô số, mà tất cả các cái loại máy gạt DC70 nếu như chúng ta không biết chỉnh cái cần HST, không biết chỉnh kích thước của cái HST thì sẽ cực kỳ khó vào số. Bởi vì sao? Bởi vì lúc đấy HST nó vẫn chạy, đầu vào của HST nó vẫn quay, đầu bánh răng vào số nó vẫn quay, và nó làm cho cái số nó, các cái bánh răng số nó đang quay, các cái nhông ấy, thì chúng ta rất khó vào số. Là như vậy, chúng ta chỉnh khi nào cái HST nó đứng im thì nó mới vào số được bạn nhá. Thì chỉnh làm sao cho thấy cái HST nó không hú, nó là đứng im thôi. Rồi phải chỉnh cái HST, cái cần điều khiển của HST chứ không phải cái HST. Kích thước điều khiển HST có cái gen ấy, từ trên cần đẩy tiến lùi xuống ấy, là sẽ vào số ngon lành. Mình lên nhá. Rồi xin chào Nguyễn Văn Tuy. Anh cho hỏi máy của em cho hỏi máy của anh khi nổ máy lên bật đèn, rút bình ắc quy ra đèn không sáng, máy phát nam châm vẫn hít, vậy là làm sao? Anh cảm ơn. Máy phát nam châm vẫn hít tức là vẫn phát ra điện. Còn cái liên kết cái dây to từ đuôi của cái máy phát dây to ấy xuống cọc bình là mình nghĩ nó đang bị lỏng, nên là đèn nó không sáng được, kiểu như là nó bị mất mát luôn đấy, mất mát luôn đấy. Hoặc là máy phát yếu quá thì nó cũng xảy ra hiện tượng đấy, nó không đủ điện để cho đèn sáng anh nhé, anh Nguyễn Văn Tuy nhé. Thế nên anh kiểm tra cái dây to ở sau máy phát mà chạy xuống cái bình ắc quy, và nếu như bình thường thì anh phải đo cái điện áp phát của máy phát phải trên 13V mới được. Rồi xin chào Tuấn Văn Lâm. Chào anh Idol, nghe Idol ghê quá. Rồi cho em hỏi máy cài Kubota 3001 mình dùng ti ben thủy lực được không? Em thấy có 2 cần thao tác nâng bên mà không biết tác dụng gì. 2 cần thao tác nâng bên nó không phải dùng ti ben thủy lực đâu, mà nó là cái cảm biến lực kéo, kiểu thế, nó cảm biến lực kéo thôi. Còn dùng ti ben thủy lực vẫn được, lắp van vào là dùng được hết, lắp van là dùng được hết bạn nha. Rồi xin chào Lý Khang Trần. Động cơ 70 DC70 sao đề 12 á. Đề 12 là đề gì? À, đề 12V. Cốc đề kêu cạch cạch, đề 24V thì chạy. Rồi quay lại đề 12 thì bình thường. Là bị gì anh Mạnh? Bị hư đề. Không phải hư sạc, chả liên quan gì đến sạc cả. Bị hư đề. Cái đề nó hư, nó bị bó, con chuột nó kém. Sau khi hút một lần rồi bắt đầu nó trơn, nó dễ thì nó lên thôi. Thì lên cái con chuột hút cũng như là cái chổi than và cái tiếp điểm đĩa. Đấy, tiếp điểm đĩa trong đề nó bị kém nên là nó tách điện. Đó, mình nghĩ là do cái đề thôi, không phải do bình đâu. Còn do bình thì cũng có một phần. Đấy. Còn do sạc ấy thì anh biết ngay, cái bình nó sẽ nhanh hết. Cái bình nó sẽ hết điện, nó không phát được điện thì bình nó không nạp được, thì nó hết điện nhá. Đây nhá. Còn nhiều trường hợp là có thể là bình nó kém này, là nó sạc một cái nó vào ngay và nó no giả thì đề chỉ được 1-2 cái. Nhưng mà nếu anh đề nhiều cái mà vẫn được thì không phải do bình. Rồi xin chào Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi, anh vừa thay cốc lọc xong nâng ben lên, anh khóa van ghế ngồi lại, đi đến ruộng mở van và hạ ben không xuống là bị làm sao? Căng nhỉ. Cái này dễ bị tắc lắm, nhưng mà anh nghĩ anh nghĩ là anh chưa mở hết van, chỉ đơn giản vậy thôi, chưa mở hết van. Xong rồi anh vừa thay cốc lọc này anh thấy lo,
Cái van ấy, khi mở ra nó sẽ có một khoảng độ dơ nhất định, khoảng một vòng gì đấy, hoặc hơn một vòng nữa. Nên là anh mở thêm đi xem có được hay không anh nhá. Chứ còn nếu như mà vẫn không được thì là do tắc van ở bên trong hộp rùa, anh lại phải tháo hộp rùa ra, vất vả anh nhá. Nhưng mà mình nghĩ là cái đó nó còn dơ thôi. Rồi, xin chào Tê Giang, Từ Giang. Anh cho em hỏi một can dầu động cơ bao nhiêu tiền ạ? Can dầu động cơ 5 lít này, 5 lít của John Deere này, 15W40 này là 1.550.000, 550.000. Trước có 510 thôi nhưng bây giờ đang tăng lên 550.000 rồi. Nhất động cơ 5 lít của John Deere đây, 550.000. Trước chỉ có 510 thôi. Còn can nhất động cơ 20 lít đây là 1.850.000 nhất động cơ, chưa bao gồm phí vận chuyển bạn nhé. Rồi, hôm nay Mạnh nói hơi dài, một vài câu hỏi nói hơi dài nên là nó hơi mất thời gian của anh em. Xin chào Quy Hà. Em cảm ơn ạ. Em đã thực hiện được. Không biết là mình đã nói cái gì mà Quy Hà thực hiện được, nhưng mà cứ nói thực hiện tự. Nói chung là Mạnh mà cứ nghe anh em mà tự sửa được cái này, tự sửa được cái kia, tự làm được cái này cái kia là vui rồi, thật sự vui. Vì là không có ai sửa bằng tự mình làm cả. Mình làm rồi ấy, mình sẽ xử lý cái máy rất là nhanh và cái máy nó sẽ thân thiện với mình hơn. Nó thân thiện với mình hơn, nó ít khi xảy ra cái lỗi đấy hơn. Mà có xảy ra thì nó cũng nhẹ nhàng, đỡ tốn tiền. Mà Mạnh rất là thích nghe những câu mà anh em tự làm được cái chuyện này, tự làm được chuyện kia, thì đó là một niềm vui, một điều rất là vui đối với cá nhân Mạnh. Bởi vì dù sao thì những cái tư vấn của Mạnh đâu đó nó cũng có ích cho mọi người, đó là một cái điều vui rồi. Rồi, xin chào ABC. Anh cho em hỏi máy em 4508 bị gãy trục bánh lồng, em mua thì chỉ có trục máy 5018. Em lắp thì khác mỗi bi mỗi bi trong máy máy 4508 thì bi 306, còn máy 5018 thì ổ trục 35. Em bi 207 mỏng hơn chút có được không? Được, không vấn đề gì, được bạn nhé. Được, ok. Rồi, xin chào Nàng Vi. Máy cày nào gầm cao nhất tầm 40 mã lực bạn? Máy John Deere 5040D, 40 mã lực, cao nhất, to nhất, mạnh nhất, khỏe nhất. Chính xác nhất là như thế, 40 mã lực đấy. Còn loanh quanh giữ 40 mã lực một chút thì có 3036. Thật ra 3036 thì cũng coi như 40 mã lực, là làm cho lúa, cho hoa màu, cho lúa là được. Và nó gầm nó cũng cao, lắm bạn nhé. Rồi, đó là hai cái loại máy gọi là gầm được gọi là cao nhất trong các cái loại. Một cái mã loanh quanh với mã lực thì Mạnh nghĩ là 3036 là cao lắm rồi. Cao hơn Kubota 4018, cao hơn Janma 393 là có 3036 E của John Deere là gầm cao nhất. Rồi, xin chào anh Duy Nguyễn. Lúc nãy hình như là mình có bỏ qua vài câu hỏi của, bắt đầu là từ can dầu động cơ rồi. Anh Duy Nguyễn, xin chào anh Duy Nguyễn, chào cả nhà, chào chú Mạnh, buổi tối vui vẻ. Theo mình, tất cả các loại máy, người lái nếu biết nguyên lý hoạt động, cấu tạo
của nó thì lái máy sẽ êm hơn, bền hơn. Đúng vậy anh Duy Nguyễn ạ. Và đặc biệt là những cái loại máy làm dịch vụ công việc, gọi là làm cơ giới, người ta gọi nói chung là cơ giới. Còn ô tô thì nhiều khi không cần biết đâu, có biết cũng để đấy, tốt nhất là cho ra gara cho nó chắc ăn. Đó, vì mặc quần áo đang sạch sẽ mà. Còn máy cơ giới là nên biết, đúng là như vậy. Xin chào anh Thành Toàn Lê. Nắp bình phụ của em bị vỡ, có ảnh hưởng gì không? Cảm ơn anh. Nắp bình phụ bị vỡ cũng không ảnh hưởng gì, chỉ có là bụi nó vào thôi. Nhớ là chế cái nắp khác thì để cho một lỗ thông khí nhé. Rồi, xin chào đam mê máy cày 48 Đắk Nông. Chào anh Mạnh và bạn đam mê máy cày 48 Đắk Nông, là chúc mọi người sức khỏe, chúc mọi người sức khỏe. Xin chào Tê Giang. Từ Giang, anh ơi hộp số dầu động cơ, anh ơi hộp số dầu động cơ bao nhiêu tiền? Hộp số dầu động cơ bao nhiêu tiền là cái gì? Hộp số dầu động cơ xin lỗi, đọc sai tự nhiên cái đầu nó kêu y một cái, nó đang có vấn đề cái đầu của bạn ấy. Rồi nên là đọc sai của Từ Giang. Anh ơi hộp dầu động cơ bao nhiêu tiền anh? Lúc nãy mình trả lời rồi nhỉ. Dầu động cơ 5 lít là 550.000, dầu động cơ 20 lít là 1.850.000. Hai cái loại dầu dùng đi là xịn cực kỳ luôn, đổ vào phê. Xin chào Quý Hà. Đúng rồi Mạnh có bị lộn mất mấy bài, lộn mấy anh em. Rồi, xin chào Tuấn Hùng Nguyễn. Cho em hỏi động cơ máy gặt Kubota DC70 thì đổ bao nhiêu lít dầu nhớt là đủ vậy? Câu này của bạn rất là hay, là 9 lít bạn nha, 9 lít. Đấy, 9 lít bao gồm cả lọc, là 9 lít. Rồi, nhân câu hỏi của bạn Tuấn Hùng Nguyễn là Mạnh xin phép được nói quay lại cái câu chuyện lúc nãy Mạnh nói dở với anh em, là cái anh mà bị lấy trộm mất cái que thăm nhớt ấy, mà nhớt nó xịt ra còn ít thôi ấy, thì anh ấy hỏi Mạnh là bây giờ không có que thăm nhớt thì làm sao để đổ cho đủ chú? Thế thì có một cách rất là đơn giản, chắc chắn lúc đấy anh phải tắt máy đi cho nó nguội rồi. Có một cách rất là đơn giản, đó là xả hết nhớt ra, xem nó còn bao nhiêu, đong đủ 9 lít, đổ vào, không cần phải qua thăm nhớt mất công của máy DC70. Thế thì cứ xả hết nhớt ra, đong đủ 9 lít thì nó vừa đủ thôi, nó chả chạy đi đâu được. Kiểu thế. Đó là một cách rất là đơn giản, và hai anh em sau khi Mạnh nói xong thì mới cười ha hả, xong rồi đổ vào, thế xong chẳng cần qua thăm nhớt, bịt lại, thế là được. Và thưa anh em là tiến tới đây ở trên website kỹ thuật máy.vn, trên website kỹ thuật máy.vn đây ạ. Đây, trên cái website này, thưa anh em, trên website này sẽ có thông số nhớt, hộp số, câu trước thủy lực, rồi thông số nhớt động cơ bao nhiêu lít đó, và các cái tiêu chuẩn kỹ thuật của những cái máy móc, máy kéo, máy gặt của Kubota, Yanmar, John Deere là sẽ có trên website kỹ thuật máy.vn. Anh em hãy để ý theo dõi để biết được các cái thông tin của những cái máy đấy của anh em, và Mạnh sẽ dành rất nhiều thời gian cùng với anh em kỹ thuật máy để cập nhật các cái thông tin kỹ thuật và các cái lưu ý khi sử dụng máy của các cái loại máy đấy, có các cái bài viết cụ thể cùng với anh em để giúp cho anh em mạnh mẽ hơn nữa trong cái câu chuyện là hiểu biết về máy. Rồi, có vẻ là
rồi đến câu hỏi của anh Kha Nguyễn. Chào em Mạnh, anh chạy máy Yanmar xài nhớt NLS CF4 15W40 chạy bao nhiêu giờ là phải thay được em ơi? 200 giờ. Nhớt đó chỉ có 200 giờ thôi anh nhé. Nhớt CF4 ấy là chỉ có 200 giờ thôi. 200 giờ là phải thay rồi. Còn cái loại này là CH này. Loại này CH này. CH4 này là 250 đến 300 giờ, còn CF4 chỉ có 200 giờ thôi anh nhé. Rồi đam mê máy cày Đắk Nông, nhờ anh chia sẻ kinh nghiệm cho anh em khi cần mua máy DC70 đã qua sử dụng cần lưu ý những điểm quan trọng gì nhất. Úi rồi ôi, động cơ hộp số bơm, hệ thống công gác không gầm không được mọt, động cơ hộp số bơm và hộp số là nhớ là phải tháo ra rồi. Còn nói hộp số zin không đúng đâu. Máy tầm 2000 giờ không có hộp số nào là zin cả. Riêng với máy gặt DC70 tầm 2000 giờ cực kỳ hiếm có độ hộp số zin, mà ông nào nói có hộp số zin là tôi thấy nghi ngờ là nói điều rồi đấy. Mà ông đã nói điều một thứ thì ông sẽ nói điều mấy thứ. Tại sao vậy? Tại vì là hộp số của DC70 tầm 2000 giờ nó bắt đầu phải bảo dưỡng rồi. Phải bảo dưỡng rồi, bi bọt rồi nhông nhổ các thứ. Đó, còn ông không bảo dưỡng thì về nó sẽ nhảy số nhảy hướng. Thường là như vậy. Còn tất nhiên là Mạnh xin phép là vẫn có những cái hộp số với DC70 trên 2000 giờ nhưng mà không thoát được cái cửa 2000 giờ đâu. Là phải bảo dưỡng đâu. Có những người 800 giờ, có những người 1200 giờ, 1500 giờ là đã phải tháo ra để đảo hướng. Để đảo hướng, bảo dưỡng, nên là đừng có nói zin 3 cục. Là hộp số bơm thì có, động cơ thì có nhưng hộp số không có đâu. Đấy, nên là căn cứ vào những cái lời nói đấy để mình biết được người đấy người ta bán có thật không. Và nếu như mà là không phải là DC70 mà lại là Yanmar, hộp số Yanmar. Đấy, hộp số Yanmar thì có thể 2000 rưỡi 3000 giờ. Đối với cái loại bình thường như AVK thì vẫn có thể là hơn 2000 giờ. Nhưng mà đối với cái loại IH của Yanmar thì nói zin 3 cục là hoàn toàn đúng. Đến 3-4000 giờ chưa phải đụng tay. 3 cái cục đấy, động cơ, hộp số, bơm là IH là có nhiều là đằng khác. Nhưng mà DC70 thì không có. Tất nhiên là DC70 rất là thông dụng rồi, giá cả nó phải chăng. Đó. Còn anh em mà mua DC70 thì chú ý đơn giản là như vậy. Nếu như ông nào nói máy này 2500 giờ hộp số zin 3 cục, ra đấy mua 3 cục, có 3 cục ông nói điều cho vừa thôi, kiểu vậy. Vẫn Mạnh cứ quy xét lại, cứ nói điều chuyện này thì nói chuyện kia. Rồi, xin chào Huỳnh Vũ. Máy gặt DC60 của mình đứt dây Cora két nước bị đứng máy, sau đó mình để cho máy nguội lại nổ hoạt động bình thường, không bị đuối máy nhưng có bị đổ hơi hậu nhẹ. Giờ thì phải làm sao? Giờ thì ít nhất bạn phải thay gioăng mặt máy. Ít nhất là phải thay gioăng mặt máy, chắc chắn gioăng mặt máy của bạn đã thủng rồi, đã thối rồi. Nếu như mà không cảm thấy máy nó không đuối nè, hao nhớt trong cái khoảng chấp nhận được, hoặc là hao rất ít, thì ít nhất có thời gian là phải thay gioăng mặt máy, ra lại cái mặt máy một chút xong thay gioăng này thì nó sẽ chạy ổn định hơn. Và nhớ là thay những cái loại nhớt tốt, nhớt chuẩn để chạy cho nó ổn định cái máy. Mạnh nói chỉ cho nó ổn định chứ không thể trở lại được nhé. Và đừng có hy vọng phụ gia, mấy cái chất phụ gia quảng cáo này nó làm cho cái máy nó hết mòn, nó đắp đầy. Không bao giờ có. Đắp tiền vào đó, đắp tiền vào phụ gia là sai, mà đắp tiền vào cái việc mà tháo ra sửa thì còn nghe được. Đó. Chỉ có là đắp tiền vào nhớt này, nhớt tốt vào nó sẽ ổn định. Và máy nó không hao nhớt, nó ít hao nhớt và nó không tụt tua nhiều, hoặc là tua nó tải nó không bị tụt, nó vẫn trong khoảng ok. Thì chỉ cần thay trong một máy là được, và chạy nhớt tốt cho nó thoát máy, cho nó ổn định và cho máy nó mát mẻ hơn, nó thoát hơn. Thì vị trí số cho nó cao hơn mà, nó hay hơn mà, thì sẽ được bạn nhé. Đấy, chỉ cần thay trong một máy, làm lại mặt máy tí thôi, ra mặt máy cho nó ổn định lại.
Rồi, xin chào nàng Vi, quá nhiều câu hỏi làm sao trả lời hết được bạn. Thật ra là cũng có ngày mình trả lời được hết. Những cái ngày nào mà không nói dông nói dài một vài câu hỏi mà nó không đụng chạm đến các cái chuyện nó rộng quá, hoặc là phải nói nhiều hơn để mọi người hiểu hơn thì có thể thấy là sẽ hết. Nhưng mà có những ngày thì chưa hết được thì mọi người cũng vui vẻ thông cảm, mình biết là như vậy, và sẽ lại quay trở lại, hoặc lại bình luận sau khi mà tắt video đi, bình luận thì mình biết hết, mình trả lời được hết. Rồi, xin chào Tuấn Bắc Hà Trần. Máy DC75, máy DC75 liệu có bền không anh với các dòng máy khác? Không bền, nói luôn là không bền. Rồi, xin chào Long Nguyễn. Anh ơi, máy em là Kubota 2002, sáng ra đều khó nổ, vì sao? Sáng ra đều khó nổ vì là bạn sấy không được. Cái máy đấy phải sấy lên thì mới nổ được, vì nó cũng là kim phun gián tiếp, phải sấy lên. Xem lại tất cả các kim sấy của bạn, đường điện kích sấy bạn nhá. Rồi, câu hỏi cuối cùng nha, của Tường Lê trong buổi hôm nay nhé. Anh em thông cảm cho Mạnh nhé. Là Tường Lê hỏi là Mạnh ơi, cho mình hỏi máy Kubota 3.500 ở lục máy bên bơm cao áp có 2 lỗ nhỏ dỉ nhớt, nó dỉ nhớt có tác dụng gì ở 2 lỗ đó không? Cảm ơn nhiều. Mạnh thì không để ý nhiều đến cái máy 3500 3.500 ấy, là ở vị trí đấy, nên Mạnh cũng chưa hiểu cái câu hỏi của bạn được. Nên là nếu như mà anh em nào mà hiểu cái câu hỏi, cái vấn đề của bạn Tường Lê thì vui lòng bình luận ở phía dưới cho bạn Tường Lê biết. Là bạn Tường Lê vút cái bình luận là sẽ thấy. Nếu như anh em nào biết, vui lòng bình luận giúp Mạnh, trả lời giúp Mạnh với, vì là Mạnh không có để ý hai cái vị trí đấy trên máy Kubota 3.500 nhé. Rồi, vì cái câu đấy chưa trả lời được nên Mạnh lại đọc thêm 2 câu nữa nhé. Rồi, xúc két nước chai bán trên mạng có xài cho xúc két nước không, tháo được không? Em cảm ơn. Tại sao chúng ta phải xúc két nước và cách kiểm tra thế nào để quyết định xúc hay không? Thì thưa anh em là tháo cái nước ở trong két ra mà nó màu nó đẹp, nó sạch thì chả tội gì phải xúc, bởi vì nó đang sạch. Nhưng mà tháo ra mà nó có nhờm nhợ, cứt bẩn, xỉ xét các thứ, và nó chảy di dí khe khẽ ấy, thì chúng ta nên xúc. Thì chúng ta cứ thử, không cần tháo cũng được, nhưng mà sau khi xúc xong phải xịt cho sạch, phải xịt cho sạch vài lần bằng nước sạch, thì đổ nước sạch mà nó không mất chất bạn nhé. Rồi, xin chào Thanh Nguyễn Hữu. Chú Mạnh cho anh hỏi máy gặt chạy bao nhiêu giờ thì thay các đường ống nước dẫn dầu? Mình cảm ơn. Cái này là câu hỏi rất là hay, rất là đúng, và rất là có tâm này, rất là có tâm, quan tâm đến kỹ thuật này. Mạnh cũng đã làm một video rồi, nhưng mà hình như là nhiều anh em vẫn không quan tâm, và có lẽ là cũng nhiều anh em cũng không thích xem mấy cái video về kỹ thuật của Mạnh lắm hay sao ấy. Nhiều anh em bị cái lỗi này nhiều, cực kỳ nhiều. Đó là thủng ống nước, một thủng nứt vỡ, mà toàn là vì sao? Vì không biết để thay, và vì sao nó ngại thay, và vì sao nữa không để ý. Thế là nứt thủng vỡ vì là cao su, nên là nó có hạn sử dụng. Thưa anh em là tất cả các ống nước bằng cao su đều có hạn sử dụng, và các vật liệu bằng cao su cũng đều có hạn sử dụng, kể cả cái lốp xe. Để không làm gì thì 6 năm người ta cũng vứt đi, người ta không bán nữa. Đó là nguyên tắc của những người bán lốp xe mà có tâm với nghề, với người mua, thì sau 6 năm người ta không bán nữa. Vì là cái lốp xe bằng cao su nó chỉ dùng được 6 năm là nó thoái hóa biến chất, và nó yếu đi, nó mục. Đấy, gọi là cao su hết hạn sử dụng. Tất nhiên là về Việt Nam thì anh em dùng ghê lắm, 7-8 năm. Nhưng mà đặc biệt đối với những cái loại ống nước, ống nhiên liệu thì bằng cao su ấy, thì ống nhiên liệu thì có thể dùng được lâu hơn, nhưng ống nước thì nó ở trong cái môi trường rất là nóng, khắc nghiệt ở quanh cái động cơ,
thì thưa anh em là 2 năm rưỡi là chúng ta bắt đầu phải nghĩ đến chuyện thay, tức là 5 vụ. Nó ở miền Bắc gọi là 5 vụ. Đấy, 2 năm rưỡi hoặc đến 3 năm là cùng, thì chúng ta nên phải thay tất cả các cái ống nước liên quan, đặc biệt là những cái ống nước ở dưới gầm động cơ và dưới thân động cơ chúng ta không nhìn thấy được, không kiểm soát được, thì chúng ta nên đừng có tiếc. Mạnh biết là những cái ống nước đấy chính hãng, giá cả cũng rất là rẻ chứ không phải đắt, có nhiều khi có vài chục nghìn một ống, 100-200 nghìn một ống, không đáng là bao nhiêu. Thay tất cả ống nước đấy đi cũng có đến 500-600 nghìn là cùng, mà nó an toàn cho cái máy, an toàn, rất an toàn. Chính vì thế nên là rất là may là Mạnh nán lại một chút để đọc được câu hỏi của bạn mình. Cái này nó bị tụt đây, của anh Thanh Hữu Nguyễn, một cái câu hỏi rất là hay, và có lẽ cái câu hỏi này cũng là một câu hỏi mà Mạnh đánh giá là anh rất quan tâm đến kỹ thuật. Nhiều người không quan tâm đâu, khi thủng ống nước rồi mới biết, mà cũng thủng ống nước này lại còn cũng không muốn thay hết cơ. Thủng ống nào thay ống đấy là dở, nhưng mà thủng ống nào thay ống đấy thì lúc đấy nó động cơ nó toang rồi, nhưng mà vẫn cố tình là chỉ thay ống đấy thôi. Nó khó để cho mọi người hiểu là cái cao su nó sẽ hết hạn sử dụng. Nhựa, cao su, những cái đồ đấy là nó có niên hạn thôi, còn sắt thép thì còn lâu nó mới hỏng. Sắt thép thì nó không hỏng, nó chỉ dỉ đi thôi, nhưng mà cao su nó sẽ hết chất, hết cái sự đàn hồi và nó nứt. Cái đó nó nguy hiểm lắm, nên là cứ 2 năm rưỡi đến 3 năm là anh em nên thay thì cứ thay chính hãng mà chơi cho nhanh, vừa ngon vừa bổ rẻ. Những cái ống nước đấy không đắt đâu, thì vào website phụ tùng kubota.vn, phụ tùng kubota.vn hoặc kỹ thuật máy.vn như lúc nãy mà anh em xem của máy gì thì vào máy đấy, bấm vào hệ thống sơ đồ là có hết giá cả chính hãng, rất là dễ. Cảm ơn anh, câu hỏi của anh Thanh Nguyễn Hữu dành cho tất cả anh em. Và Hạnh Nguyễn hỏi máy DC40 bao lâu thay dầu thủy lực? Thường thì dầu thủy lực của hãng Kubota và Yanmar thì 400-500 giờ là phải thay rồi, 400-500 giờ là phải thay. Nhưng mà của hãng John Deere đường sau Mạnh đây, những cái thùng dầu thủy lực đây 1200 giờ mới phải thay. Nó có cái độ bền rất là cao, tuổi thọ cũng cao, chất lượng tốt. Anh em có mua thì liên hệ vào website kỹ thuật máy.vn để xem, hoặc phụ tùng kubota.vn để xem giá và mua, họ đặt hàng luôn trên đó. Và Mạnh xin phép được đọc các cái câu hỏi của các anh em mà đã bình luận rồi nhé, để anh em biết là mình bình luận như thế là lên rồi. Xin chào, câu hỏi đó là Hoàng Văn. Xin chào Hải, anh Chu, Đàm Trần, HTV, Nguyệt Đào Thị, Hoàng Anh, Hữu Minh, Đỗ Văn Duy. Rồi, xin chào Quan Trần, xin chào Lê Bảo Thanh, xin chào Đỗ Văn Duy, xin chào Trực Nông, Quyên Nguyễn, anh Hoàng Tuấn, Hạnh Nguyễn, Sao My Trung, Phạm Chiên, Quân Audio Quân Audio hỏi rất nhiều. Chí Lê, xin chào Chí Lê. Và rất mong rằng những anh em mà bình luận Mạnh chưa đọc hết được trong khuôn khổ thời gian của buổi phát trực tiếp của Mạnh. Thường thì Mạnh sẽ phát trong khoảng 1 tiếng để trả lời các cái câu hỏi của anh em. Thì trong cái thời gian đấy thì có thể lên xuống tùy theo thực tế, nhưng mà đó là thời gian mà các cái buổi phát trực tiếp của Mạnh sẽ diễn ra trong khoảng thời gian như vậy. Và đâu đó có một vài cái câu hỏi mà nó cần phải trả lời dài hơn để cho anh em hiểu hơn. Và Mạnh hy vọng rằng là những cái việc mà đọc câu hỏi cũng như là các cái trả lời từ cái kinh nghiệm của Mạnh thì sẽ giúp được anh em hiểu biết cái máy hơn. Rồi những anh em chưa gặp thì sẽ chủ động cảm nhận cái máy của mình, xem là cái lỗi đấy như thế nào để chuẩn bị trước. Hoặc là đặc biệt Mạnh luôn nói đi nói lại là điều chỉnh trước. Mạnh nói với anh em này, một người thợ lái máy giỏi
không phải là hỏng đâu sửa đấy. Hỏng đâu sửa đấy, sửa được nhưng mà Mạnh không cho là giỏi. Mà một người thợ lái máy hoặc là làm máy giỏi là cái máy lâu hỏng nhất và ổn định nhất, đó mới là người giỏi. Cũng giống như trong cuộc sống của chúng ta, một người khéo ăn khéo nói nhất thì sẽ không thắng một cái cuộc tranh cãi nào. Đấy, không phải là thắng một cuộc tranh cãi nào mà là không diễn ra một cuộc tranh cãi nào. Đấy, không gặp một cuộc tranh cãi nào, vẫn sống vui vẻ bình thường, vẫn được mọi người tôn trọng, thì đó mới là người khéo ăn khéo nói. Còn cái người khéo ăn khéo nói mà đi cãi thắng một cái cuộc cãi nào thì bình thường thôi, người ta nhường cho đấy, đúng không ạ? Chính vì thế một người làm máy giỏi thì cái máy xuôi xoát liên tục, đó mới là người giỏi. Còn cái người mà hỏng rồi mới bắt đầu lăn ra sửa, mà sửa vẫn sửa được nhé, sửa ngon lành, vẫn chưa phải là giỏi đâu. Bởi vì cái người kia người ta biết hơn, người ta không để cho cái máy nó hỏng đến mức là phải lăn ra sửa cơ. Tranh thủ điều chỉnh bảo dưỡng, đó mới là điều quan trọng. Và chúc anh em máy khỏe, người khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Mình xin phép được dừng video tại đây và nhớ cho mình một like nếu như mà thấy những tư vấn của Mạnh có lý và có ích cho anh em. Xin cảm ơn và chúc anh em một buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc hiệu quả và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo.